mèo con này có một ước mơ rất nhỏ, nhưng lại không dám xin mẹ. Tom muốn chiếc xe ấy lắm, nhưng Tom biết mẹ đã rất vất vả rồi. Tom không mua bánh kẹo nữa. Tom chọn một cách khác. Tom bắt đầu giúp mẹ làm việc mỗi ngày. Mỗi đồng tiền nhỏ Tom đều cẩn thận cất vào hộp. Ngày qua ngày, chiếc hộp đã chất đầy những đồng xu lấp lánh. Một buổi chiều nắng dịu, Tom mở chiếc hộp ra. Tom đã đủ tiền để thực hiện ước mơ của mình. Niềm vui lớn nhất không chỉ là món đồ nhận được, mà còn là hành trình Tom đã cố gắng